Chào mừng đến với chương trình tập luyện của Body Key cấp độ 2. Tôi là Chris. Rất vui được hướng dẫn các bạn thực hiện bài tập này. Hãy chào đón một nền tảng sức khỏe mới và cuộc sống năng động hơn. Bài tập đầu tiên của cấp độ 2 thích hợp khi thực hiện trên giường. Bài tập này tốt cho cơ bắp đùi và phần bụng dưới. Được rồi, mọi người sẵn sàng chưa? Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Động tác tiếp theo chúng ta sẽ tập cho cơ bụng và cơ đùi. Mọi người vào vị trí nào. Nào, sẵn sàng chưa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bài tập tiếp theo sẽ rất tốt cho phần thân dưới. Mọi người vào vị trí. Được rồi, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nào, chuyển sang chân trái nhé. Sẵn sàng chưa? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Được rồi, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sẵn sàng chưa? Và 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Sẵn sàng chưa? Và 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Bài tập tiếp theo là căng dây. Đây là bài tập ngực. Mọi người sẵn sàng chưa nào? Được rồi, bắt đầu. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Và 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Bài tập tiếp theo sẽ phối hợp cả lưng và bắp tay rất tốt cho phần thân dưới và cánh tay của bạn. Mọi người vào vị trí và 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Chuyển sang chân phải. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Và 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Được rồi, đổi bên nào. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Và 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Được rồi, đổi bên nào. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1. 2.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiếp theo chúng ta sẽ tập lưng với tạ. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bài tập tiếp theo chúng ta sẽ phối hợp tư thế ngồi xổm và đứng thẳng. Bài tập này sẽ cần đến sự nhịp nhàng của cơ thể. Được rồi, mọi người vào vị trí nào. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bài tập tiếp theo là tư thế ngồi xổm với khăn để luyện sự nhanh nhẹn và tốc độ. Mọi người vào vị trí chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bài tập tiếp theo ta sẽ sử dụng lại khăn để tập căng hông. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10 và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bài tập tiếp theo là sẽ tập chuyển động và tạo sức bền cho vai. Được rồi, mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chúc mừng bạn đã đến bài tập cuối cùng của Body Key cấp độ 2. Bây giờ chúng ta tập toàn thân và thăng bằng. Được rồi, mọi người vào vị trí chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và bây giờ bên trái nhé. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và bây giờ là cho bên trái. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Và bây giờ là cho bên trái. Mọi người sẵn sàng chưa? Và 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chúc mừng bạn đã hoàn tất bài tập cuối cùng của Body Key cấp độ 2. Hẹn gặp lại các bạn.